Còn chưa cút. Bà thím, cho chút tiền tiêu vặt đi. Khách hàng bị các người đuổi hết rồi. Lấy đâu ra tiền, buôn bán tốt như thế này cơ mà. Tiền chắc chắn là giấu trong người rồi. Được lắm. Mày một mụ già bán bánh kép, lại dám đánh tao. Mày dám gây chuyện trên địa bàn của anh Diêu hả? Mày đợi anh Diêu đến xử lý mày đi. Cảnh sát đến rồi. Mụ đàn bà thối tha, đợi đấy. Đi. Ra đây đi. Thuộc hạ cung nghênh chiến thần Long Quốc, tái xuất Thiên Lâm. Đứng dậy đi. Đừng để Hiểu Ngữ nhìn thấy. Chiến thần, vì sao ngài không nhận đại tiểu thư? Ta đã rời đi khi con bé còn rất nhỏ. Đã nhiều năm không gặp rồi, ta không muốn tạo quá nhiều áp lực cho con bé. Thứ hai tuần sau là sinh nhật của đại tiểu thư. Đã rộng rãi phát thiệp mời, theo lệnh của ngài rồi. Rất tốt. Lần này ta trở về Thiên Lâm, cũng muốn nhân cơ hội này xem bọn họ có trung thành với ta hay không. Đúng rồi, trước mặt đại tiểu thư và những người khác, không được tiết lộ thân phận của ta. Vâng. Thả cô ấy ra. Bà thím, cô đến đây để khiêu khích tôi hả? Để Hàn Hiểu Ngữ lại. Tôi có thể để anh và lũ cuốn của anh rời đi mà không hề hấn gì. Một mụ già bán bánh kép mà cũng dám khiêu khích tôi. Sao thế? Cô nghĩ cô đánh lại tôi sao? Tôi không muốn động thủ với anh. Nhanh vậy đã sợ rồi sao? Cũng đúng. Cả Bắc Thành này, ai mà không biết đại danh của Diêu Viễn tôi. Diêu Viễn, chưa từng nghe qua. Ngay cả tên tôi mà cô cũng không biết, mà cũng dám bày hàng ở đây. Hôm nay tôi sẽ cho cô nếm mùi lợi hại của tôi. Hóa ra kẻ ngày ngày cản trở tôi bán hàng chính là anh sao? Vậy càng hay. Giải quyết luôn một thể. Không ngờ bà cô già này lại biết chút võ công. Thì sao chứ? Tôi đã gửi tin nhắn cho Khương gia ở Bắc Thành rồi. Ngài ấy sẽ đến ngay lập tức. Khương Thông bao năm quản lý Bắc Thành như thế này mà còn mặt mũi đến sao? Bà thím, cô chán sống rồi sao? Dám gọi thẳng tên Khương gia. Sao thế? Tên Khương Thông không được phép gọi sao? Cô không coi tôi ra gì thì không sao. Khương gia quản lý Bắc Thành nhiều năm, còn kết nghĩa huynh đệ với đại tướng Bắc Minh. Không coi Khương gia ra gì. Ngày tàn của cô đã đến rồi. Ai đang bàn tán sau lưng ta thế? Khương gia, ngài đến thật đúng lúc. Người phụ nữ này, cô ta chẳng qua chỉ là kẻ bán bánh kép ở cổng trường, không những đánh bị thương người của chúng tôi, không chịu nộp phí bảo kê, mà còn dám gọi thẳng đại danh của ngài nữa chứ. Trên địa phận Bắc Thành của ta, chưa từng có kẻ nào như vậy, lại còn là một người phụ nữ. Tại sao cô lại đánh người của tôi? Tôi tìm được một cô gái xinh đẹp muốn tặng cho ngài. Mụ đàn bà này cản trở không cho. Thật non tơ. Khương Thông, ngươi dám chạm vào cô ấy lần nữa, ta sẽ khiến ngươi mất mạng, không có chỗ chôn. Xử lý nó. Bà thím, cô đúng là chán sống rồi. Dám động thủ với Khương gia. Thật đáng thương. E rằng Khương gia tối nay sẽ phải dẫn theo hai mỹ nữ, một lớn một nhỏ đi thuê phòng rồi. Con mụ bán bánh kép kia, ngươi dám đánh ta? Người đâu? Lột sạch quần áo của nó ra cho ta. Ta muốn tráng một cái bánh kép trên người nó. Khương Thông ơi Khương Thông,
Ngươi còn là huynh đệ với đại tướng Bắc Minh. Hắn ta đúng là mù mắt rồi. Kết nghĩa huynh đệ với loại cặn bã như ngươi. Được lắm đồ đàn bà mồm miệng chua ngoa. Ngươi có tin ta sẽ gọi đại tướng Bắc Minh đến không? Trước mặt hắn ta, ngươi phải quỳ xuống cầu xin ta tha thứ. Được thôi, gọi hắn đến đi. Chỉ cần hắn đến. Muốn xử lý ta thế nào cũng được. Đại tướng. Cái gì? Ngài đang làm nhiệm vụ cho chiến thần Long Quốc đấy hả? Không qua được sao? Để tôi thay ngài xử lý bọn họ. Huynh đệ, yên tâm đi. Lát nữa sẽ tìm ngài đi uống rượu. Đáng tiếc, một kẻ hèn mọn như ngươi không có cơ hội gặp được đại tướng Bắc Minh rồi. Đại tướng Bắc Minh bận trăm công nghìn việc, đang làm nhiệm vụ cho chiến thần Long Quốc đấy. Kéo đi. Khương gia, người phụ nữ này học theo ngài. Cô ta cũng dám gọi điện cho đại tướng Bắc Minh đấy. Quán cơm Bắc Thành. Đến đây ngay, tiện nhân. Cô chỉ là một người bán bánh kép thôi, sao có thể có số điện thoại của đại tướng Bắc Minh? Nếu cô ta có số điện thoại của đại tướng Bắc Minh, thế thì tôi còn có số điện thoại của chiến thần Long Quốc cơ đấy. Bái kiến đại tướng Bắc Minh. Đại tướng, người phụ nữ này gan to bằng trời, không chỉ dám bàn tán sau lưng ngài, mà còn giả vờ quen biết ngài. Khương Thông, nghe nói ngươi đi khắp nơi nói với người khác ta và ngươi là huynh đệ sao? Tiểu nhân không dám. Toàn là người khác bàn tán thôi. Nếu đại nhân cần tiểu nhân ở bên cạnh ngài, giúp ngài một tay, tiểu nhân sẽ vô cùng vinh hạnh. Ngươi còn dám vọng tưởng sao? Tiểu nhân không dám. Đại nhân, Khương gia cũng chỉ là quá ngưỡng mộ uy danh của ngài nên mới nói sai thôi. Tất cả là do người phụ nữ này. Cô ta mới là người thực sự coi thường ngài. Cô ta vừa tự đúng là đồ đệ tốt do Khương Thông dạy dỗ ra. Ngươi nói chuyện cuốn chen ngang. Tôi sai rồi. Tôi lỡ lời. Các ngươi dùng danh tiếng của ta ở bên ngoài khoe khoang lừa gạt, nhất định phải chịu trừng phạt. Quỳ xuống, mỗi người tự tát 100 cái. Đại nhân, tại sao không trừng phạt người phụ nữ kia? Lải nha lải nhải. Sao vậy? Ngươi không hài lòng với quyết định của ta sao? Đại nhân, ngài tha cho tôi lần này. Sau này tôi sẽ không bao giờ dám nữa. Tôi sẽ không bao giờ dám nữa, đại nhân. Tôi sẽ không bao giờ dám nữa. Đã để con chịu khổ rồi. Đưa con bé về đi. Dì Chu, đây là nhà cháu. Chạy đi đâu rồi? Bố, hôm nay là dì Chu đưa con về. Hàn Đại Xuyên, cha của Hàn Hiểu Ngữ. Chu Lâm. Hai người quen nhau hả? Vậy thì tốt quá rồi. Dì Chu là người cực kỳ tốt. Hôm nay dì ấy đã cứu con trở về. Chu Lâm. Tiện nhân, cô còn mặt mũi quay về đây sao? Hàn Đại Xuyên. Hồi đó chính anh đã cướp đứa bé đi. Tiền nuôi dưỡng bao nhiêu năm nay tôi cũng đưa đủ cả. Tại sao tôi lại không có mặt mũi quay về? Nói bậy. Tôi chẳng thấy một xu nào cả. Tôi nghe nói sau khi cô trở về thì vẫn luôn bán bánh kép, mà còn ăn mặc bảnh bao ra vẻ người sang trọng. Cô lấy tiền đâu ra mà chu cấp? Cô cứ nói bừa trước mặt con đi. Gì? Thật sự là mẹ tôi sao? Con ơi. Dì không phải mẹ tôi không có mẹ, tôi hận bà ta. Cô thấy chưa? Con bé còn không nhận cô. Còn không mau cút đi. Anh dám bảo tôi cút sao? Sao lại không dám? Cô chỉ là một kẻ bán bánh kép. Lẽ nào còn muốn tôi tiễn cô ra ngoài? Cô không đi phải không? Không đi thì tôi sẽ bảo Hiểu Ngữ đến lôi cô đi. Hàn Hiểu Ngữ. Bên ngoài phòng làm việc của Khương Thông, con không đi, chính bọn họ đã bắt nạt con. Nhóc danh không hiểu chuyện, giống hệt cái thói của mẹ ruột khốn nạn của mày. Bố mày đây bây giờ đang làm công trình dưới trướng Khương gia. Nếu mày đắc tội với ông ấy, bố bị đuổi việc, thì
thì mày đừng hòng đi học nữa. Đi bán bánh kép chung với người mẹ khốn nạn của mày đi. Đi theo bố. Khương gia, nghe nói con gái tôi hôm đó không biết điều, đã mạo phạm đến ngài và anh Diêu. Tôi đặc biệt đưa nó đến đây để xin lỗi ngài. Cái người bán bánh kép kia là vợ mày hả? Bán bánh kép? Không phải đâu. Con gái tôi đây ấy mà, từ nhỏ đã không có mẹ rồi. Nó chỉ nhận tôi, nó chỉ nghe lời tôi thôi. Lại đây, mau xin lỗi đại ca đi. Cúi đầu xin lỗi. Khương gia, tôi xin lỗi, nhóc con. Nào, lại đây Khương gia xem nào. Cầm tiền đi, người ở lại. Nếu biểu hiện tốt, sau này còn có nữa. Khương gia, số tiền này vẫn chưa đủ để tôi trả nợ cờ bạc. Ngài có thể cho thêm chút nữa không? Mày không tự đi tiểu mà soi lại bản thân mình đi. Mày mà không có con gái xinh đẹp này thì đến chút tiền này mày cũng không có đâu. Rốt cuộc các người muốn làm gì? Bố cô có việc phải ra ngoài một lát. Bảo cô ở đây đợi ông ấy, phải không lão Hàn? Phải. Đợi bố một lát. Bố, buông tôi ra. Ông làm gì vậy? Để Khương gia dẫn cô đi xem phim hoạt hình. Con gái, tất cả là tại bố vô dụng. Đã nợ một khoản cờ bạc khổng lồ, không còn cách nào khác, đành phải lấy con chịu trách nhiệm thay thôi. Hàn Đại Xuyên, tôi thấy anh dẫn Hiểu Ngữ đến tìm Khương Thông là biết ngay không có chuyện tốt rồi. Rõ ràng là anh đã dẫn Hiểu Ngữ cùng lên đó. Sao chỉ có một mình anh đi xuống? Con bé đâu? Mụ bán bánh kép, sao chỗ nào cũng có mặt cô vậy? Hiểu Ngữ là con gái tôi dẫn nó đi đâu thì liên quan gì đến cô? Hàn Đại Xuyên, tôi nói cho anh biết, tôi đã điều tra rồi. Anh nợ Tần ra một khoản tiền khổng lồ. Nếu anh dám lấy Hiểu Ngữ thay mình chịu tội, tôi sẽ không tha cho anh đâu. Khương gia có khách, xin đừng vào. Hai con cún giữ cửa cũng dám cản đường tôi sao? Cô nói ai là cún hả? Tôi không muốn phải đánh nhau trước mặt con gái tôi. Nếu biết điều thì tránh đường cho tôi. Nếu tôi không tránh thì sao? Không tránh. Khương gia hôm nay sẽ dạy dỗ cô một trận ra trò. Dừng tay, đồ súc sinh. Tiện nhân, lại là cô phá hỏng chuyện tốt của tôi. Người đâu? Đường lên thiên đàng cô không đi, cửa địa ngục không có cô lại xông vào. Đã tự mình dâng đến tận cửa, vậy đừng trách tôi không khách khí. Sao nào? Khương thống đốc, anh nghĩ hôm nay có thể cứng được hay không? Có cứng được hay không? Lát nữa hai mẹ con cô sẽ biết ngay thôi. Để tôi hôn một cái đã. Cái tát này là đánh thay cho con gái tôi. Đồ tiện nhân. Lão tử ở Thiên Lâm bao nhiêu năm nay chưa từng có thứ gì muốn mà không có được. Cô cũng không ngoại lệ. Loại người như anh mà cũng có thể làm thống đốc Bắc Thành sao? Hèn chi an ninh Bắc Thành mỗi năm một tệ đi. Người đâu? Lột sạch quần áo của con đàn bà này. Ta phải xem cho rõ cô ta có thêm 3 đầu hay 6 cánh tay mà dám động thủ trên đầu Khương Thông ta. Xem ra cô cũng có chút bản lĩnh đấy. Nhưng cô vẫn chưa biết đúng không? Khương Thông ta đây có thể làm thống đốc của Bắc Thành này cũng là nhờ từng nhát dao, từng vết thương mà giành được.
Đối phó với một người phụ nữ như cô là quá thừa thãi. Thống đốc Bắc Thành, nếu ai cũng bắt nạt người khác như vậy, chức thống đốc này không làm cũng được. Nếu như cô đã không biết điều, vậy tôi tuyệt đối sẽ không nương tay. Dì Chu, con đừng sợ, trốn sang một bên đi, mẹ sẽ bảo vệ con. Được thôi, vừa hay tôi cũng muốn xem cái chức thống đốc Bắc Thành của anh rốt cuộc có phải là hư danh hay không. Thống đốc Bắc Thành, thực lực cũng chỉ đến thế mà thôi. Đi. Tiện nhân, cô cứ đợi đấy cho tôi. Diêu Viễn, ngày mai anh không cần đến làm nữa. Còn 500.000 của tôi nữa, hãy lấy được nó cho tôi trong vòng 1 tháng. Nếu không tôi sẽ cho anh biết tay. Sảnh tiệc, chúc sức khỏe dồi dào. Mẹ đưa con đến đây làm gì? Đây không giống nơi chúng ta có thể đến. Hôm nay là sinh nhật của Hiểu Ngữ chúng ta mà. Mẹ đã chuẩn bị tổ chức sinh nhật cho con ở đây. Mẹ không nhầm đấy chứ? Con sợ chúng ta sẽ bị bảo vệ đuổi ra ngoài mất. Yên tâm đi, con nhìn xem. Đây chẳng phải là mụ bán bánh kép sao? Mụ già kia, hôm nay là lễ tấn phong cho thống soái Trịnh đấy. Mau dẫn theo con súc sinh nhỏ này của cô, cút đi càng xa càng tốt. Thật vô liêm sỉ, mụ già nhà cô. Sao các người lại lẻn vào đây được? Sao nào? Loại người như các người còn vào được? Tại sao chúng tôi lại không thể? Anh Diêu, con đàn bà nghèo này đến tiệc chiến thần gây rối. Đây chẳng phải là làm mất mặt người Bắc Thành chúng ta sao? Bữa tiệc lần này là do chiến thần Long Quốc đặc biệt tổ chức để tấn phong cho thống soái Thiên Lâm. Khương gia chúng tôi cũng nằm trong danh sách khách mời. Còn cô, dựa vào cái công phu 3 chân 4 cẳng đó, chiến thần đã trao cho cô danh hiệu gì vậy? Nói ra đi, để chúng tôi cười cái nào. Cô bé kia, Khương gia chúng tôi có thiệp mời của chiến thần đấy. Còn cô thì sao? Cô và mụ mẹ nghèo bán bánh kép này của cô, nếu không muốn bị ném ra ngoài thì mau ngoan ngoãn đến bên Khương gia đi. Con danh con, hôm nay Khương gia đến đây là để đặc biệt nhờ chiến thần Long Quốc giúp ông ấy chút giận, xử lý cả nhà các người. Mày còn chần chừ gì nữa hả? Đúng vậy, còn thằng cha của cô nữa, mấy hôm trước còn quỳ trước mặt Khương gia chúng tôi cầu xin Khương gia chúng tôi, nói rằng nhất định phải bắt mẹ cô lại để giúp ông ta chút giận. Nếu cô nghĩ cho mẹ cô thì hãy đi theo tôi còn có thể nói giúp cô vài câu. Con đi đâu đấy? Bọn chúng đều là những nhân vật có máu mặt ở Bắc Thành. Chiến thần chắc chắn sẽ tin lời bọn chúng nói. Mẹ và bố con không muốn bọn chúng công khai chế giễu hai người đâu. Bắc Minh đại nhân đến. Cô Chu, tôi đến muộn rồi. Chúng tôi mời cô và Thiên Kim đến ngồi ở vị trí chủ tọa. Người phụ nữ này không phải là người giàu có, cũng chẳng có quyền thế. Bắc Minh đại nhân sao lại yêu ái cô ta đến vậy? Đại tướng Bắc Minh là cánh tay phải đắc lực của chiến thần Long Quốc, ai ai cũng phải kính sợ. Sao lại cung kính con mụ này đến thế? Không biết cặp mẹ con này rốt cuộc đã gặp may mắn gì? Đại tướng Bắc Minh được mọi người kính trọng, lại đối xử tốt với họ như vậy. Trời, cặp mẹ con này lại được đại tướng Bắc Minh đích thân mời đến chỗ ngồi, mà còn là ghế chủ tọa nữa chứ. Theo tôi thấy, chắc chắn có hiểu lầm gì đó ở đây. Nhất định là do cái mụ già này khoe mẽ lừa gạt, không biết đã mạo danh thân phận của nhân vật nổi tiếng nào lừa gạt đại tướng rồi. Lát nữa Khương gia đến, tôi nhất định phải nói anh ta, nhắc nhở đại tướng một chút. Chiến thần, biên giới phía đông có chiến báo truyền về, tôi cần phải đi xử lý một chút. The film was translated and narrated by M Media. Sao vậy Hiểu Ngữ?
Tại sao đại tướng Bắc Minh lại khách sáo với mẹ như vậy? Vì mẹ và đại tướng rất thân mà. Con không tin. Nếu đại tướng thân với mẹ, tại sao không tìm cho mẹ một công việc tốt, lại để mẹ đi bán bánh kép? Thấy chưa? Đến cả con danh khốn nạn nhà cô cũng không tin lời ma quỷ của cô. Tôi đã đi dò hỏi rồi. Hôm nay Chu gia ở Đông Thành không đến. Cô nhất định là đã mạo danh thân phận của tiểu thư Chu ở Đông Thành. Không sai. Một mụ bán bánh kép mà có thể đến dự tiệc của đại tướng Bắc Minh. Những người có mặt ở đây chỉ cần có não đều biết, chẳng phải là đến để làm bánh kép cho mọi người ăn sao? Bà thím, trong buổi tiệc của chiến thần Long Quốc này, nếu cô có thể công khai làm ra vài trăm cái bánh kép, đừng nói là đại tướng Bắc Minh, ngay cả chiến thần Long Quốc cũng phải nhìn cô bằng con mắt khác. Biết đâu đại tướng sẽ thưởng cho cô một chiếc xe bán bánh kép mới, để con danh khốn nạn này kế thừa sự nghiệp của mẹ nó, cùng cô bán bánh kép. Con gái, con yên tâm, mẹ nhất định sẽ khiến họ công khai xin lỗi con. Con không còn là trẻ con nữa, mẹ đừng lừa con nữa. Bọn họ đều là nhà giàu quyền quý, làm sao có thể xin lỗi con? Hãy tin mẹ, mẹ nhất định làm được. Con biết mẹ muốn bù đắp cho con, nhưng đại tướng Bắc Minh và chiến thần Long Quốc là những người như thế nào chứ? Mẹ đừng dỗ con nữa. Không sai, chiến thần Long Quốc là nhân vật hạng nhất ở toàn bộ Long Quốc. Nếu không phải vì thống soái Trịnh muốn tổ chức tiệc ở Thiên Lâm, chiến thần Long Quốc cũng không thể nào hạng mình đến Thiên Lâm này tổ chức tiệc. Khương gia nói đúng. Khương gia nói quá đúng. Đây chẳng phải là cô bé nhà họ Hàn cùng với người mẹ bán bánh kép kia sao? Sao vậy? Ăn mặc đẹp đẽ một chút là chạy tới đây để ăn xin sao? Lại còn ngồi vào bàn của chiến thần Long Quốc nữa chứ? Là đại tướng Bắc Minh đã cho phép chúng tôi ngồi ở đây. Nói bậy. Tiệc tấn phong của chiến thần Long Quốc, mỗi người đến đây đều là do chiến thần Long Quốc đích thân gửi thiệp mời. Thiệp mời của các người đâu? Lấy ra cho mọi người xem đi. Bảo vệ, chào cô, xin hãy xuất trình thiệp mời. Không ngờ tới phải không? Cứ tưởng ăn mặc đẹp đẽ một chút là có thể trà trộn vào được sao? Người ta cần thiệp mời đấy. Thật là nuôi không nổi con thì chạy đến tiệc của chiến thần xin ăn hả? Cô cũng không tự soi gương xem thử. Yến tiệc của chiến thần Long Quốc cũng là nơi mà một mụ nghèo bán bánh kép như cô có thể tham dự sao? Chẳng phải chỉ là một tấm thiệp mời thôi sao? Tấm thiệp mời này không phải là thứ có thể tùy tiện in ra đâu, là do đích thân chiến thần Long Quốc phát ra. Không chỉ số lượng có hạn, mà còn có mã chống giả. Những người đến được đây đều là người giàu có hoặc quyền quý, không phải là thứ mà lũ bán bánh kép các người có thể tưởng tượng được đâu. Bắc Minh làm việc cũng khá cầu kỳ đấy. Cô là cái thá gì lại dám gọi thẳng danh hiệu tôn quý của đại tướng Bắc Minh? Đại tướng Bắc Minh chính là người chủ trì buổi tiệc này. Tôn hiệu được đặt ra là để người ta gọi. Nếu anh có ý kiến, có thể đi mách hắn ta. Cô thật to gan. Tôn hiệu của đại tướng Bắc Minh là thứ cô có thể tùy tiện gọi sao? Còn dám ra lệnh cho ngài ấy hết chuyện này tới chuyện khác. E rằng lát nữa đại tướng Bắc Minh đến sẽ đuổi cô ra ngoài, thậm chí là đuổi khỏi Thiên Lâm. Chúng ta không thể đắc tội với đại tướng Bắc Minh đâu. Tốt nhất là mau chóng rời đi thôi. Nghe tôi nói đây, ai lại đi gửi thiệp mời cho một kẻ bán bánh kép chứ? Cô cũng không ngước mắt lên mà nhìn cho rõ. Đây là nơi nào? Bảo vệ, kéo người này đi. Bảo vệ, vừa nhận được thông báo cô Chu và thiên kim của cô ấy không cần thiệp mời. Ai thông báo vậy? Là đại tướng Bắc Minh. Không thể nào. Đại tướng Bắc Minh làm sao có thể mở cửa sau cho một kẻ bán bánh kép chứ? Họ có quan hệ gì? Tôi ở cổng trường thấy cô ta bày sạp lâu như vậy rồi. Cô ta là cái thá gì tôi còn không biết sao? Dù có đầu thai 10 lần, cô ta cũng không xứng với người có đẳng cấp như đại tướng Bắc Minh. Khương gia, tôi thấy cô ta chắc chắn đã mua chuộc bảo vệ rồi. Vậy thì tôi hiểu rồi. Đại tướng Bắc Minh bị cô ta lừa gạt. Bảo vệ không ra tay thì tôi ra tay. Trịnh Tử Kỳ, thống soái Thiên Lâm. Thống soái, có hai con đàn bà thối tha dám gây rối tại buổi tiệc tấn phong của ngài. Ta muốn xem rốt cuộc là ai dám gây rối tại buổi tiệc tấn phong của ta. Đó chính là nhân vật chính của buổi tiệc hôm nay. Trịnh Tử Kỳ, thống soái Thiên Lâm.
Hắn ta chính là người có quyền thế lớn nhất trong Thiên Lâm. Chả trách Chiến Thần Long Quốc lại lệnh cho đại tướng Bắc Minh đích thân tấn phong cho hắn. Hai người phụ nữ này thảm rồi, lại hồ đồ đến mức đắc tội với thống soái Trịnh. Đừng nói đến việc bày bán hàng rong nữa, mà ăn xin ở Thiên Lâm này cũng khó. Ai bảo hai người bọn họ không biết trời cao đất dày, lại dám đến buổi tiệc của Chiến Thần Long Quốc. Đáng đời. Chúng ta cứ chờ xem kịch hay đi. Chiến Thần Long Quốc lần này, Hạ Minh tổ chức tiệc tấn phong cho ta, không phải để cho những kẻ tạp nham như các người đến đây làm loạn gây rối. Tôi một người phụ nữ và một đứa trẻ, làm sao lại làm loạn gây rối được? Tiện nhân. Những người đến buổi tiệc này đều là người có chiến công và danh nhân các giới. Xin hỏi hai người các người có chiến công gì? Là danh nhân thuộc giới nào? Xem ra thống soái Thiên Lâm tân nhiệm Trịnh Tử Kỳ này lại kiêu ngạo đến thế. Chiến Thần Long Quốc quả thực là nhìn nhầm người rồi. Ngay cả Chiến Thần Long Quốc cô cũng dám tùy tiện bình luận sao? Người đâu, trói người phụ nữ này lại cho ta. Ta muốn thay Chiến Thần dạy dỗ một bài học thích đáng cho loại hạ đẳng vô pháp vô thiên này. Đừng bắt cô ấy. Hiểu Ngữ, con thật sự quan tâm đến mẹ sao? Đắc tội với Chiến Thần Long Quốc sẽ không có kết cục tốt đẹp. Con chỉ là không muốn thấy cảnh tượng như thế này xảy ra mà thôi. Đây là buổi tiệc tấn phong của Chiến Thần, không phải là trường quay phim truyền hình. Hộ vệ, sao còn chưa đuổi họ đi? Lỡ như họ chọc giận Chiến Thần thì không một ai ở đây có thể gánh chịu nổi. Ngài nói đúng. Người phụ nữ này không danh không phận, chỉ là một người phụ nữ nghèo bán bánh kép. Cái gì? Bán bánh kép cũng dám trà trộn vào buổi tiệc của Chiến Thần Long Quốc, đúng là chán sống rồi. Cũng không trách cô ta được. Chiến Thần Long Quốc đây, Hạ Minh tổ chức đại tiệc ở Thiên Lâm. Trong số những người có mặt ở đây, ai mà không muốn chiêm ngưỡng dung nhan tôn quý của Chiến Thần Long Quốc? Không sai, Chiến Thần hành tung bí ẩn. Lần này, những người có tư cách được chiêm ngưỡng phong thái của Chiến Thần đều là phúc phần tu luyện được từ nhiều đời. Không giàu thì cũng quý. Cô ta một kẻ hạ đẳng lại dám tranh giành cơ hội với chúng ta, thật là vô liêm sỉ. Thống soái Trịnh, làm phiền ngài mau chóng kéo hai mẹ con này đi, kẻo làm bẩn mất sàn nhà của phòng tiệc cao cấp thế này. Một người phụ nữ nghèo bán bánh kép cũng có thể trà trộn vào nơi cao cấp như thế này. Xem ra tôi với tư cách là thống soái Thiên Lâm nhất định phải gánh vác trách nhiệm này. Kéo họ đi. Sao cơ? Xem ra cô là cố tình muốn gây chuyện tại buổi tiệc tấn phong của tôi rồi. Trịnh Tử Kỳ, người gây chuyện tại buổi tiệc tấn phong e rằng không phải là ta đâu nhỉ? Cô bớt nói nhảm đi. Cô dám đánh vệ sĩ dưới quyền của tôi. Nếu tôi không trị tội cô, các huynh đệ của tôi sẽ không phục. Cho nên bây giờ cô tốt nhất là ngoan ngoãn quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với tôi, cầu xin tôi và các huynh đệ của tôi tha thứ cho cô. Bằng không thì sao? Cô dám khiêu khích tôi, cô có tin bây giờ tôi gọi cho đại tướng Bắc Minh một cuộc điện thoại, bảo ngài ấy phái người đến áp giải cô đi, sau đó lại trị tội cô không? Có gì mà không dám. Ngươi cứ gọi ngay đi, ta sẽ đợi ở đây. Ta thật sự muốn xem đại tướng Bắc Minh này định trị tội ta như thế nào. Được. Đại tướng, chuyện là thế này. Có một người phụ nữ ở buổi tiệc dẫn theo một đứa trẻ đến gây chuyện. Cô ta chắc là mạo danh vị khách quý nào đó mới trà trộn vào được. Tôi xin thỉnh cầu đại tướng cho phép tôi xử lý họ. Cái gì? Vâng, tuân lệnh. Tôi nhất định sẽ truyền đạt lại. Có chuyện gì vậy thống soái Trịnh? Sắc mặt sao lại khó coi thế? Thống soái, có phải đại tướng chê chúng ta không sớm tống cổ người phụ nữ bán bánh kép này cùng với đứa con của cô ta ra ngoài nên nổi giận không? Tất cả là tại tôi. Nếu tôi sớm đuổi họ đi
thì đã không có chuyện gì rồi. Tôi sẽ kéo họ đi ngay bây giờ. Đồ đàn bà thối tha, sao còn chưa mau dẫn theo đứa danh con của cô? Cút ngay cho tôi. Đồ ngu xuẩn. Thống soái, ngài đánh tôi làm gì vậy? Thống soái, các huynh đệ cũng chỉ có ý tốt thôi. Nếu ngài cho rằng... Câm miệng. Đại tướng Bắc Minh nói, cô Chu và Thiên Kim Hàn gia là khách quý của chiến thần Long Quốc. Một đứa ăn xin nhỏ bé là thiên kim gì chứ? Đại tướng Bắc Minh có phải bị điên rồi không? Vô tri, ngài ngu xuẩn. Ngươi dám công khai nhục mạ đại tướng Bắc Minh, ngươi có phải muốn hại mất mạng ta không? Thống soái, tôi không cố ý, tôi chỉ là không dám tin. Một người bán bánh thép lại là khách quý của chiến thần Long Quốc. Rõ ràng chúng ta mới là khách quý của chiến thần Long Quốc. Ta mang những tên ngu xuẩn như các người đến dự tiệc, thật sự sẽ bị các người làm liên lụy đến mất mạng mất. Thống soái, tôi tuyệt đối sẽ không làm liên lụy đến ngài. Ngài bảo tôi làm gì, tôi sẽ làm cái đó. Tôi tuyệt đối sẽ không nói bừa, được không? Tốt. Vậy bây giờ ngươi, ngay trước mặt mọi người, tạ tội với cô Chu. Nói lớn lên. Những lời ngươi vừa xúc phạm Bắc Minh đại tướng đều là do nhất thời lỡ lời. Xin cô Chu tha thứ. Tuyệt đối không được để Bắc Minh đại tướng biết chuyện. Thống soái, ngài bảo tôi, một thống đốc Bắc Thành, xin lỗi một người bán bánh kép sao? Tôi xin lỗi đi. Anh nói xem, thống soái Trịnh vừa rồi làm khó dễ cặp mẹ con kia. Nếu Bắc Minh đại tướng nói với chiến thần, không sai, chiến thần ghét nhất những thuộc hạ thế hiếp người. Huống chi người ở vị trí thống soái Thiên Lâm. Xem ra thống soái Trịnh chỉ đành phải để Khương Thông xin lỗi cô Chu. Nếu không, chức thống soái Thiên Lâm e rằng khó giữ được. Cô Chu, tôi không biết hôm nay cô là khách quý, đã mạo phạm đến cô, xin cô lượng thứ. Người anh mạo phạm chỉ có một mình tôi sao? Còn có ai nữa? Thống soái Trịnh, xem ra Khương gia này dưới trướng ngươi, trí nhớ quả thực không tốt lắm. Nhưng ngươi hẳn phải biết còn có ai nữa chứ. Đồ ngu xuẩn, còn không mau xin lỗi thiên kim nhà họ Hàn. Cái gì? Tôi còn phải xin lỗi một đứa nhóc danh sao? Con gái tôi tuy tuổi còn nhỏ, nhưng các người cũng không được phép xúc phạm. Khương Thông, anh quỳ xuống xin lỗi tôi. Chỉ có sự thành ý như vậy, tôi mới bằng lòng chấp nhận. Chu Lâm, cô đúng là tiểu nhân đắc chí. Thống soái Trịnh, xem ra Khương gia dưới trướng ngươi không hài lòng lắm với sự sắp xếp của ngươi. Hay là ngươi tự mình làm? Đồ ngu xuẩn nhà ngươi, ngươi có phải thật sự muốn ta phải quỳ xuống trước mặt bọn họ không? Nếu ngươi có ý nghĩ này, ngươi có thể lập tức cút ra khỏi Thiên Lâm cho ta. Vĩnh viễn đừng hòng làm thống đốc Bắc Thành gì nữa. Khương gia, vì tương lai của ngài, vì chén cơm của anh em chúng ta, ngài dù sao cũng nên chịu thiệt thòi một chút. Diêu Viễn, mày có biết xấu hổ không? Lại không phải bảo mày quỳ, là tao quỳ. Nếu tôi quỳ có thể cứu vãn được tôn nghiêm, địa vị đã mất của thống soái, vậy tôi sẵn lòng hy sinh cả danh dự, không từ nan. Khương Thông, ngươi nghe thấy chưa? Thuộc hạ của ngươi còn có ý thức hơn ngươi đấy. Tiểu thư, tôi không nên mạo phạm cô. Xin, anh xem kìa, ngay cả người như thống soái Trịnh cũng phải hạ giọng khép nép, thật uy phong. Tôi hiểu rõ con người của thống soái Trịnh, ông ta chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Không tin thì chúng ta cứ chờ xem. Cái đầu đàn bà khốn nạn, lại dám có mặt mũi để người khác gọi đứa con của mình là Thiên Kim. Đúng, tá lĩnh Hắc Bạch, nhanh chóng dẫn người đến đây. Được. Cô Chu, nói lần này, sau khi buổi tiệc tấn phong kết thúc, chiến thần Long Quốc sẽ tổ chức lễ nhận thân để nhận cô con gái mà cô ấy đã vất vả lắm mới tìm lại được. Tôi muốn hỏi cô Chu,
Cô và con gái cô đã chuẩn bị món quà quý giá nào cho thiên kim của chiến thần vậy? Chiêu này của thống soái Trịnh thật sự rất độc ác. Người đàn bà họ Chu này, cho dù có dựa hơi chiến thần Long Quốc đi chăng nữa thì cũng không thể thay đổi được địa vị thấp kém của cô ta. Điều đáng cười hơn là vừa nãy đại tướng Bắc Minh gọi con gái cô ta là thiên kim, mà cô ta lại mặt dày đến thế, không hề cảm thấy ngại ngùng chút nào. Một con bé có mẹ bán bánh kép làm sao có thể so sánh với thiên kim của chiến thần Long Quốc được chứ? Cô Chu, tôi không biết tại sao đại tướng Bắc Minh lại bị cô mê hoặc, nhưng tôi muốn cô nhớ kỹ điều này. Cô và con gái cô vĩnh viễn không thể nào được giới thượng lưu này công nhận. Đừng tưởng rằng cô tham gia buổi tiệc này là có thể một bước lên mây hóa thành phượng hoàng. Thống soái Trịnh còn khó giữ thân, mà ngươi lại còn lo chuyện bao đồng không ít. Cô nói vậy là có ý gì? Thống soái Thiên Lâm tôi đây, được chiến thần thân phong. Lần này chiến thần đích thân đến tấn phong cho tôi. Mở to mắt của cô ra mà nhìn cho rõ. Đây chính là ghế chiến thần cao quý. Chiến thần đi đâu, chiếc ghế này sẽ theo đến đó. Bữa tiệc hôm nay chính là do chiến thần đích thân chuẩn bị cho tôi. Lát nữa ngài ấy sẽ ngồi lên chiếc ghế này để tấn phong cho tôi. Chiếc ghế đẹp quá, con có thể ngồi không? Đương nhiên là được rồi. Út ngay, chiếc ghế này chỉ có chiến thần mới được ngồi. Bọn nghèo hèn tầng lớp thấp kém các người dám bén mảng lại gần nửa bước, tôi sẽ phế cô. Nếu tôi không chỉ muốn đến gần mà còn muốn con gái tôi ngồi lên đó thì sao? Cô đang nói nhảm gì vậy? Nếu con gái tôi không ngồi lên chiếc ghế này, tôi e rằng nghi thức tấn phong của thống soái Trịnh sẽ không thể tiếp tục được đâu. Điên rồi. Chu Lâm, cô đang nói nhảm gì vậy? Tôi nghe nói thống soái Trịnh vì buổi tấn phong lần này đã bỏ ra số tiền lớn mua mấy chục tấm thiệp mời, chỉ để cho những người quen được tận mắt chứng kiến chiến thần tấn phong cho mình. Có chuyện này đúng không? Tôi đã quỳ trước mặt đại tướng Bắc Minh nửa ngày trời, cầu xin ngài ấy đi thỉnh chiến thần khai ân, mới đổi được mười mấy suất. Chuyện này tôi chưa từng nói với ai. Cô ta một người bán bánh kép, làm sao lại biết được? Rốt cuộc cô là ai? Nếu tôi nói tôi chính là chiến thần, ông có dám tin không? Cô nói bậy. Họ Chu kia mạo danh chiến thần là tử tội. Đến lúc đó ngay cả đại tướng Bắc Minh cũng không bảo vệ được cô đâu. Cô có tin bây giờ tôi có thể thay mặt chiến thần xử tử cô không? Hắc tá lĩnh đặc sứ, Bạch tá lĩnh đặc sứ, thống đốc Bắc Thành Khương Thông bái kiến tá lĩnh Hắc Bạch. Chúng tôi phụng mệnh chiến thần giữ chức đặc sứ, đặc biệt đến đây để xử lý kẻ mạo danh chiến thần, chính là người phụ nữ này. Mọi công việc của chiến thần đều do đại tướng Bắc Minh sắp xếp đặc sứ xử lý. Hắn sắp xếp các người tới đây hồi nào? Chiến thần nói đại tướng bận rộn tổ chức buổi tiệc chiến thần, đặc biệt phái hai chúng tôi để chia sẻ nỗi lo với chiến thần. To gan. Ngươi là ai? Dám cả gan lại gần ghế chiến thần, còn không mau cút đi. Không sai, chiếc ghế này chỉ có chiến thần mới có tư cách ngồi. Những người khác ngay cả tư cách chạm vào cũng không có. Dám động đến con gái ta, các người chán sống. Động thì đã sao? Dám cả gan chạm vào ghế chiến thần, đủ để ngươi mất mạng 100 lần. Vậy thì phải xem các người có bản lĩnh đó hay không. Chu Lâm, cô quá ngông cuồng rồi. Tôi sẽ phổ cập kiến thức cho cô. Tá lĩnh Hắc Bạch rốt cuộc là nhân vật như thế nào, để cô mất mạng cũng phải hiểu rõ. Xem ra người biết rõ hơn ta. Cô coi thường tôi không sao, nhưng cô, một người phụ nữ nghèo bán hàng rong, làm sao có thể biết được thực lực của tá lĩnh Hắc Bạch dưới trướng chiến thần mạnh mẽ đến mức nào? Không sai, hai vị tá lĩnh Hắc Bạch ở Long Quốc, họ chính là những cao thủ hàng đầu. Cô đừng tưởng rằng
Cô biết chút võ mèo cào, là có thể ở trước mặt hai vị đại nhân ăn nói ngông cuồng. Ngươi có nghe bọn họ nói không? Chiếc ghế này chỉ có chiến thần mới có tư cách ngồi. Bất kể ai dám chạm vào chiếc ghế này, ta đều có tư cách bắt giữ. Các ngươi nói chỉ có chiến thần mới xứng ngồi chiếc ghế này. Vậy thì nếu ta chính là chiến thần, con gái ta có thể ngồi được không? Chu Lâm, cô bị điên rồi sao? Trịnh Tử Kỳ, ta thay mặt chiến thần Long Quốc nói cho người biết, hôm nay người đó sẽ không ngồi trên chiếc ghế này để tấn phong cho người đâu. Cô có tư cách gì mà nói lời này? Chẳng lẽ chiến thần còn phải nghe lời cô sao? To gan. Thống soái Trịnh báo cáo không sai. Ngươi quả nhiên là to gan lớn mật. Giữa ban ngày ban mặt lại dám để con gái ngươi ngồi lên ghế chiến thần. Quả không hổ danh là cao thủ nội lực đứng thứ 3 của Long Quốc. Trước đây chỉ nghe danh mà chưa thấy người. Hôm nay coi như được mở mang tầm mắt rồi. Vô nghĩa, cao thủ dưới trướng chiến thần, ai mà chẳng lừng danh thiên hạ. Chiến lược kinh người chứ. Chỉ dựa vào chút tài mọn này mà cũng dám bắt người tại yến tiệc của chiến thần sao? Tài mọn. Tá lĩnh Hắc Bạch chính là cao thủ đứng top đầu của Long Quốc hiện nay, ngoại trừ chiến thần Long Quốc và đại tướng Bắc Minh. Không ai có thể đánh bại được họ. Ngươi nói không sai. Cho dù bọn họ đánh bại toàn bộ Long Quốc, cũng không đánh lại ta. Nhất định phải dạy dỗ cô ta một bài học thật tốt. Cái này cũng quá đáng sợ rồi. Chỉ biết Bạch tá lĩnh nội lực mạnh mẽ, biết Hắc tá lĩnh còn mạnh hơn một bậc. Hai vị tá lĩnh đại nhân, bản lĩnh của hai vị cả nước không ai không biết. Chu Lâm kia chính là cố ý đến đây khiêu chiến uy danh của hai vị. Chu Lâm, xét thấy ngươi chỉ là một phụ nữ, lại còn có một đứa con, ta không muốn dùng vũ lực với ngươi. Ngươi vẫn nên ngoan ngoãn đi theo chúng ta đi. Ta ở ngay đây. Ngươi có bản lĩnh thì cứ qua đây. Sao? Công phu mèo cào của ta vẫn có thể lay chuyển được ngươi sao? Đại ca, tiễn cô ta lên đường, vẫn nên chúc đại ca ngươi thượng lộ bình an đi. Chán sống. Hôm nay là sinh nhật con gái ta, không muốn có án mạng. Vết thương nhỏ này coi như là một bài học cho ngươi. Trời đất, cô ấy lại đánh bại được tá lĩnh Hắc Bạch. Thật không thể tin nổi. Thực lực của Chu Lâm quá đáng sợ, đúng là thâm tàng bất lộ mà. Chuyện này không thể nào. Thực lực của tá lĩnh Hắc Bạch ở Long Quốc chỉ đứng sau chiến thần và đại tướng Bắc Minh. Cô ta, một người phụ nữ nghèo bán hàng rong, lại có thể dễ dàng đánh bại bọn họ. Hơn nữa, cô ta còn dám khiêu khích chiến thần. Chu Lâm, rốt cuộc cô là ai? Ta nói rồi, ngươi cũng có tin đâu. Chu Lâm, cô đừng tưởng rằng cô đã đánh bại tá lĩnh Hắc Bạch mà cô dám nhân danh chiến thần đi khắp nơi làm càn. Tôi đã phái người điều tra cô rồi. Cô chẳng qua chỉ là một người phụ nữ thối nát, đã ly hôn, luôn ở cổng trường trung học bày bán hàng rong. Chu Lâm, nếu cô là chiến thần, tôi sẽ quỳ xuống trước mặt cô, dập 10 cái đầu thật mạnh. Được, mọi người làm chứng nhé. Đến lúc đó anh phải thực hiện lời hứa đấy. Chu Lâm, cô đừng có đắc ý. Cô đã đả thương tá lĩnh Hắc Bạch tại yến tiệc của chiến thần. Đến lúc chiến thần nổi trận lôi đình, giáng tội xuống,
cô sẽ gặp rắc rối lớn đấy. Bọn họ giả mạo lệnh của chiến thần, vốn dĩ đáng mất mạng vạn lần. Chúng tôi bị oan. Có người thông báo cho chiến thần, sắp xếp chúng tôi đến đây bắt người mà. Là ai? Nói ra đi, tha cho người khỏi mất mạng. Cô có tư cách gì mà đòi xem điện thoại của tôi, thống soái Thiên Lâm? Cô có tư cách gì mà nói tôi làm thống soái Thiên Lâm? Không được bao lâu nữa, đại tướng Bắc Minh đến. Đại tướng, chính là cô ta. Chu Lâm đã hại mất mạng Bạch tá lĩnh, lại còn làm trọng thương Hắc tá lĩnh. Cầu xin đại tướng trừng trị cô ta. Đúng vậy, đại tướng, ngài còn chưa đến. Người phụ nữ đó đã phá rối buổi tiệc rồi. Ngài nhất định phải trị tội cô ta. Ngươi là ai? Tôi, Khương Thông. Trịnh Tử Kỳ, sao ngươi lại có loại người quen không ra thể thống gì như thế này chứ? Đại tướng, hoàn toàn là sự thật. Cô ta thật sự là như Trịnh thống soái nói. Ta vừa nhận được báo cáo. Các ngươi cứ ở đây sỉ nhục cô Chu và con gái cô ấy. Đại tướng, Chu Lâm là khách quý, nhưng cô ta ở buổi tiệc lớn đã gây ra án mạng, hiện tại đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự của buổi tiệc tấn phong. Với tư cách là thống soái Thiên Lâm, tôi xin thỉnh cầu đại tướng cho phép tôi đuổi cô ta ra ngoài, để đại tướng ngài có thể thuận lợi chủ trì buổi tiệc tấn phong. Trịnh Tử Kỳ, ngươi không cần phải bận tâm. Làm việc cho đại tướng, chia sẻ nỗi lo cho chiến thần là vinh hạnh của Trịnh Tử Kỳ tôi. Ta vừa nhận được lệnh của chiến thần. Nghi thức tấn phong tạm dừng. Cái gì? Đại tướng, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Không phải đã nói hôm nay tấn phong sao? Bây giờ có nhiều người nhìn vào như vậy, mặt mũi của tôi sắp mất hết rồi. Chuyện này chỉ có thể trách ngươi tự làm tự chịu. Đã đắc tội với chiến thần, còn muốn được tấn phong sao? Nhưng mà tôi là thống soái Thiên Lâm do chiến thần thân phong mà. Trịnh Tử Kỳ, ngươi ỷ mình là thống soái Thiên Lâm, lại ở buổi tiệc tấn phong này tác quái, hống hách ngạo mạn. Ngươi cũng xứng được chiến thần tấn phong sao? Tất cả là do các người hại, gây chuyện ở đây. Nếu không, ta sẽ không vì xả giận cho hai người mà đắc tội với chiến thần. Còn nữa, Trịnh Tử Kỳ, ngươi chưa được tấn phong, cũng chưa nhậm chức, đã nghĩ tới chuyện đoạt quyền của ta, làm chủ thay mặt chiến thần rồi sao? Trịnh Tử Kỳ, nào chịu nổi lời chỉ trích của các vị. E rằng ở giữa có hiểu lầm gì đó chăng? Hiểu lầm? Ai cho ngươi cái gan đó, dám ở đây ức hiếp mẹ con cô Chu? Cô Chu, cô ta chẳng qua chỉ là một người phụ nữ bán bánh kép thôi mà. Ngươi thật to gan, dám nghi ngờ lời ta nói. Không dám. Tiểu nhân làm sao dám nghi ngờ lời của đại tướng? Còn không mau chóng xin lỗi cô Chu. Đại tướng, dù sao tôi cũng là thống soái của một thành phố, ngài bảo tôi phải trước mặt nhiều người như vậy xin lỗi sao? Tôi đây. Trịnh Tử Kỳ, có lẽ ngươi vẫn chưa hiểu, việc ta bảo ngươi xin lỗi là đang cứu ngươi đấy. Cái gì? Cứu tôi? Dưới trướng chiến thần, tai mắt vô số. Lần trước, các người ức hiếp Hiểu Ngữ, tôi đã tha cho các người, nhưng không ngờ các người lại không hề biết hối cải chút nào. Vậy thì tôi đành phải đích thân dạy dỗ các người thôi. Chu Lâm, dù gì tôi cũng được coi là thống đốc Bắc Thành. Cô thử động vào tôi lần nữa xem. Khương Thông, anh thân là thống đốc Bắc Thành, lừa dối cấp trên, nịnh bợ chiến thần và đại tướng, nhưng lại hung bạo ức hiếp người dưới quyền. Loại người như anh không còn thích hợp làm thống đốc Bắc Thành nữa. Cô là cái thá gì chứ? Cô nói không cho tôi làm thì tôi không làm sao? Khương Thông, cô Chu nói không sai. Kể từ hôm nay, ngươi không còn là thống đốc Bắc Thành nữa. Cút ngay, tôi không phục. Đại tướng, ngài đừng bị người phụ nữ này lừa gạt. Cô ta đang nói bậy bạ. Khương Thông, việc cách chức ngươi là ý của chiến thần đại nhân. Chẳng lẽ ngươi bất mãn với quyết định của ngài ấy sao? Cái gì? Đại tướng Bắc Minh này lại nhường nhịn Chu Lâm như vậy? Rốt cuộc Chu Lâm có thân thế gì vậy? Đại tướng, ngài hãy cầu xin chiến thần đi, không thể cách chức tôi. Muộn rồi,
dẫn hai người họ xuống cho tôi. Vì lễ tấn phong đã kết thúc rồi. Tiếp theo, đã đến lúc tổ chức lễ nhận thân của chiến thần. Xin mời quý vị trở về chỗ ngồi. Quà sinh nhật của Thiên Kim Chiến Thần đang được gửi đến. Thiên Kim Chiến Thần lại cùng ngày sinh nhật với con sao? Không chỉ là cùng ngày sinh nhật, những món quà cô ấy nhận được, con cũng sẽ nhận được. Mẹ đừng dỗ con nữa, con làm sao có thể so sánh với Thiên Kim Chiến Thần chứ? Chiến thần Long Quốc. Để chúc mừng sinh nhật lần thứ 16 của tiểu thư Hiểu Ngữ, đặc biệt chuẩn bị quà. Tiểu thư Hàn, chúc mừng sinh nhật. Cái gì? Chiến thần tặng quà cho tôi? Con bé này quen biết Chiến thần Long Quốc từ khi nào vậy? Đúng vậy, Chiến thần Long Quốc lại đi tổ chức sinh nhật cho con bé nghèo rớt mồng tơi này. Cô ta làm sao xứng chứ? Chắc chắn là nhầm lẫn rồi. Tôi nghe nói đại tướng Bắc Minh có địa vị cao quyền lực lớn, người thường không dám đến gần. Còn chiến thần thì sao? Càng là người đứng trên vạn người, vô cùng thần bí. Vậy tại sao họ lại đối xử với chúng tôi khách sáo như vậy chứ? Có lẽ là Hiểu Ngữ nhà chúng ta hiểu chuyện lại đáng yêu, ai gặp cũng thích thôi. Con xem, mẹ cũng được thơm lây nhờ Hiểu Ngữ đó. Thích không? Thích. Mẹ đã nói rồi, nhất định phải bù đắp lại tất cả những thiệt thòi mà con phải chịu đựng bấy lâu nay. Mẹ muốn con trở thành tiểu công chúa cao quý nhất toàn thành phố Thiên Lâm. Con làm sao dám so sánh với Thiên Kim Chiến Thần chứ? Cô ấy mới là tiểu công chúa cao quý nhất toàn Thiên Lâm. Nào, con đi cùng mẹ đến một nơi đắt tiền như vậy, con sợ làm bẩn mất. Chúng ta xuống dưới đi. Đây là xe của chúng ta. Không phải, mẹ dựa vào việc bán bánh tét, làm sao có thể mua nổi xe đắt tiền như vậy chứ? Tiểu thư, lát nữa về nhà cô sẽ biết thôi. Cô Chu, bây giờ chúng ta về biệt thự nhé. Tại sao đại tướng Bắc Minh lại nói chuyện với mẹ như vậy? Rốt cuộc mẹ là ai? Mẹ vẫn là mẹ của con sao? Bất kể mẹ là thân phận gì, mẹ vẫn là mẹ của con. Mẹ đưa con về nhà. Đi thôi. Nhà của chúng ta thật sự ở trong biệt thự sao? Đúng vậy. Tiểu công chúa. Căn phòng này đẹp quá. Thật sự là của con sao? Không chỉ căn phòng này, còn có những bộ đồ đẹp này, và cả căn nhà này nữa, đều là của hai mẹ con mình. Sau này mẹ sẽ cùng con. Bảo sao Hiểu Ngữ cứ xa cách tôi, không thân với tôi. Thì ra hai mẹ con các người là những người luôn ăn nói hàm hồ. Tiện nhân. Tôi còn đang định tìm cô để ký đơn ly hôn đây, không ngờ cô lại tự mình đến tận cửa luôn, ngay trong ngày vui của mẹ anh. Mà ký đơn ly hôn sao? Anh không thấy xui xẻo hả? Dù có xui xẻo, cũng không xui xẻo bằng có một người vợ bán bánh kép như cô. Xem ra, cuối cùng anh vẫn chọn vị thiên kim tiểu thư Giang Thị này. Sao? Đồ đàn bà nghèo hèn, tự cô không giữ được trái tim của chồng, thì lại đi ghen ghét tôi. Tôi việc gì phải ghen ghét cô chứ? Ghen ghét cái gì? Còn phải nói sao? Không nói những cái khác, chỉ dựa vào việc tôi có thể tổ chức cho mẹ chồng tương lai của tôi một bữa tiệc sinh nhật thật linh đình, mời những người nổi tiếng từ khắp mọi giới đến chúc thọ bà ấy. Cô làm được không hả? Đúng là không tệ. Làm hết việc thay con dâu tôi đây luôn rồi. Vất vả cho cô rồi. Cô, sao cơ? Tôi nói sai sao? Chúng tôi còn chưa ký đơn ly hôn đâu. Cô đã vội vàng muốn thực hiện trách nhiệm của một người con dâu rồi hả? Tiểu thư Giang Thị vội vàng đi làm tiểu tam. Chuyện lạ thật đó, phải không? Đồ đàn bà điên. Cô nói lại lần nữa xem, ai là tiểu tam? Tôi nói cho cô biết, trong hai người chúng ta, kẻ không được yêu thương mới chính là tiểu tam. Hàn Đại Xuyên yêu ai? Cô bảo anh ta tự nói đi. Em không quan tâm. Bây giờ em sẽ bắt anh ly hôn với cô ta, rồi nói cho cô ta biết người anh yêu nhất là ai. Em yêu người anh yêu nhất đương nhiên là em rồi. Còn về người phụ nữ này, anh đã chuẩn bị sẵn thỏa thuận ly hôn để cô ta ký rồi. Đây này, anh đã bảo người mang theo bên mình mọi lúc rồi. Bà bán bánh kép kia, nhìn cho kỹ đây, là Hàn Đại Xuyên. Tôi đã dặn nứt tình cảm với cô, kịch liệt yêu cầu ly hôn. Cô có thời gian dẫn theo con cái
đến gây chuyện tại tiệc mừng thọ của mẹ tôi. Chi bằng mau chóng ký vào cái này cho tôi đi. Nếu không thì sao? Họ Chu kia, cô đừng quên, cậu tôi là thống soái Thiên Lâm đấy. Ở toàn bộ thành phố Thiên Lâm, lời ông ấy nói là tuyệt đối. Nếu tôi nói cho ông ấy biết cô đến một chỗ dung thân ở thành phố Thiên Lâm này, cũng không có đâu, huống chi là bán bánh kép. Không được bắt nạt mẹ tôi, đồ vướng víu. Ai cho cô ra đây làm trò mất mặt? Còn không mau cút đi. Cô gây khó dễ cho tôi thì còn có thể hiểu được, nhưng Hiểu Ngữ thì có làm phiền gì đến các người. Tôi đã nói rõ với Hàn Đại Xuyên rồi, nếu anh ta muốn bước vào nhà tôi thì phải vứt bỏ cái đồ vướng víu này đi. Chính anh ta cũng đồng ý rồi. Tốt thôi, tôi ủng hộ việc đoạn tuyệt quan hệ. Đứa bé này tôi sẽ nuôi. Đúng rồi, Trịnh Tử Kỳ là cậu của cô đúng không? Sao? Ngạc nhiên thế? Có phải cô sợ rồi không? Vừa nãy còn dám vô lễ với tôi cơ mà. Cũng phải, cô chỉ là một kẻ bán bánh kép, làm sao biết được mối quan hệ phức tạp giữa giới thượng lưu chứ? Trịnh Tử Kỳ là cậu tôi Giang Hỉ đây, có thể tung hoành ngang dọc ở khắp Thiên Lâm này. Cô không muốn ký thỏa thuận thì tôi sẽ ép cô ký. Tôi cứ tưởng là ai cơ, hóa ra là cái đồ vô dụng Trịnh Tử Kỳ. Cái gì? Cô dám nói cậu tôi là đồ vô dụng? Cô chán sống rồi phải không hả? Không sai, bây giờ tôi sẽ nói với thống soái. Được thôi, gọi ông ta đến đây ngay đi, tôi sẽ đợi ông ta ở đây. Chu Lâm, thiên đường cô không đi, địa ngục không cửa cô lại cố tình xông vào. Vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Đợi đến khi cậu tôi đến, đừng nói là cô, ngay cả con của cô cũng phải tiêu đời luôn. Chúng tôi không sợ đâu, mẹ tôi là chiến thần. Cái gì mà thống soái Thiên Lâm, thống đốc Bắc Thành, gặp mẹ tôi đều phải quỳ xuống. Giá hơn 1 triệu, quả không hổ danh là tiểu thư của tập đoàn Giang Thị, ra tay thật hào phóng. Nhìn lại người phụ nữ bán bánh kép kia xem, quê mùa cục mịch. Thỏi vàng cô ta tặng liệu có phải là thật không? Đúng vậy, loại hạ đẳng này vì muốn tranh giành tình cảm gì mà không thể làm ra. Theo tôi thấy, thỏi vàng này vẫn nên mang về kiểm tra lại mới được, phải không? Đúng. Vậy thì vừa nãy mấy tên bảo vệ kia 8 phần là diễn viên được thuê đến đấy. Chu Lâm, cô thấy chưa? Nếu nói về thành ý, tôi còn nhiều hơn cô gấp bội. Hơn nữa, vừa nãy có người nói rồi đấy, muốn mang thỏi vàng này của cô đi kiểm tra một chút. Ý tôi thì thôi bỏ qua đi, dù sao cô không cần mặt mũi, cũng phải giữ thể diện cho cái đứa con nhỏ bé này của cô chứ. Vẫn là vì thể diện của Đại Xuyên nhà tôi thôi. Anh nói xem có đúng không, Đại Xuyên? Đúng vậy. Nghe thấy chưa mụ bán bánh kép kia, Tiểu Hỷ nhà chúng tôi rộng lượng, sẽ không vạch trần cô trước mặt mọi người nữa. Còn không mau mang theo thỏi vàng giả kia cút đi cho khuất mắt. Cái này không phải giả. Con danh khốn nạn, theo cô ta con chỉ càng ngày càng ngu thôi. Cho dù là làm giả, tôi cũng không cần thiết phải mang cả một thùng đến để làm giả. Vừa nãy ai nói muốn lên kiểm tra? Có thể tự mình bước lên kiểm tra. Tôi chưa từng thấy nhiều thỏi vàng như vậy. Tôi làm việc ở ngân hàng, thỏi vàng này không có gì bất thường, tuyệt đối là thật. Nhiều vàng thật như vậy sao, bà nội Hiểu Ngữ? Hay là bà tự mình bước lên kiểm tra đi. Hàn lão phu nhân, cô ta chắc chắn là lừa bà, đừng tin cô ta. Tôi lên sở thử cũng không phạm pháp. Con yên tâm, nếu là đồ giả, tôi sẽ bảo Đại Xuyên báo cảnh sát bắt cô ta đi là xong. Chu Lâm, những thứ này thật sự đều là tặng cho một mình tôi sao? Không sai, vàng này có hơi tầm thường, nhưng mà với bà vẫn khá là xứng đấy. Cô nói không sai. Cô có ý gì? Sao vậy? Nếu bà cảm thấy không hài lòng, vậy thôi đi.
Mẹ ơi, đúng là vàng thật. Hoàn toàn đúng, là vàng thật. Cái này, Chu Lâm từ khi nào lại trở nên giàu có như vậy? Con vừa nói rồi, mẹ con là chiến thần Long Quốc. Toàn bộ tài sản của Long Quốc đều là của bà ấy. Hộp vàng này đáng là gì? Đồ danh con. Ai cho phép cô nói năng lung tung trong bữa tiệc do tôi tổ chức? Tiện nhân. Ai cho phép cô đánh con gái tôi ngay trước mặt tôi? Cô dám đánh tôi? Đồ bán bánh kép thối tha nhà cô. Tôi muốn đánh thì đánh, lẽ nào phải chọn ngày sao? Hàn Đại Xuyên, anh cứ để tiểu tam của anh đánh con gái anh ngay trước mặt anh sao? Con gái sau khi đi theo cô quả thực cũng trở nên thiếu giáo dưỡng rồi. Hơn nữa, sau khi tôi và Tiểu Hỷ kết hôn, cô ấy chính là mẹ của Hiểu Ngữ. Mẹ dạy dỗ con gái là chuyện hiển nhiên. Có vấn đề gì sao? Hàn Đại Xuyên, tôi thật sự đã đánh giá thấp anh rồi. Anh còn chưa làm gì mà đã bắt đầu nịnh bợ rồi sao? Họ Chu kia, cô nghe cho rõ đây. Hàn Đại Xuyên là vị hôn phu của tôi. Cô dám mắng hắn chính là mắng tôi. Cô đúng là không biết xấu hổ. Tôi không chỉ mắng cô, tôi còn muốn cô quỳ xuống xin lỗi trước mặt con gái tôi. Chu Lâm, cô điên rồi sao? Tôi đường đường là thiên kim của tập đoàn Giang Thị, cô bảo tôi quỳ gối xin lỗi? Một con nha đầu thối tha. Cô bán bánh kép đến mức đầu óc có vấn đề rồi sao? Bảo vệ, đừng gọi nữa, bọn họ không vào được đâu. Cha tôi tốn bao nhiêu tiền nuôi bọn chúng, toàn là đồ vô dụng, đồ ăn hại. Giang tiểu thư, cứ việc chửi đi. Tôi sợ lát nữa cô không chửi được nữa. Cô nói bậy. Chu Lâm, tôi cảnh cáo cô, nếu cô dám động đến một sợi tóc của Tiểu Hỷ, đừng nói là tập đoàn Giang Thị, ngay cả tôi cũng sẽ không tha cho cô. Giang tiểu thư, một người đàn ông ngay cả con gái mình cũng không quan tâm, thì hắn sẽ quan tâm cô đến mức nào chứ? Cô bớt nói bậy bạ, bớt nói cản ở đây đi. Thống soái Trịnh đến. Cậu, người phụ nữ nghèo này, cô ta bắt nạt cháu. Cái đồ đàn bà nghèo rớt mồng tơi từ đâu ra, dám động đến cháu gái của tôi. Cô thật sự không coi ta Trịnh Tử Kỳ ra gì sao? Thống soái Trịnh, chúng ta lại gặp nhau rồi. Chu Lâm, gặp cậu của tôi. Sao còn chưa quỳ xuống? Tại sao tôi phải quỳ hắn ta? Cũng đúng, cô chỉ là một kẻ bán bánh kép, làm sao có thể quen biết thống soái được? Ông ta chính là thống soái Thiên Lâm, Trịnh Tử Kỳ, tôn quý nhất ở Thiên Lâm đấy. Bây giờ cô biết rồi chứ? Chu Lâm, nếu bây giờ cô quỳ xuống, liền người bên cạnh mình là ai cũng không biết. Chu Lâm, cô rốt cuộc đã làm gì? Thống soái Trịnh là người sáng suốt như vậy cũng bị cô lừa gạt sao? Cậu ơi, cậu chờ một chút, cháu sẽ vạch trần bộ mặt thật của người phụ nữ này ngay bây giờ. Alo, tôi là Giang Hỷ. Tôi yêu cầu các người ban hành lệnh cấm kinh doanh đối với Chu Lâm, khiến cô ta không thể làm ăn buôn bán trong toàn bộ Thiên Lâm. Đúng, bất kỳ công việc kinh doanh nào cũng không được làm. Chu Lâm, hôm nay tôi sẽ cho cô biết bản lĩnh của Giang Hỷ tôi. Tôi muốn cô ở toàn bộ Thiên Lâm không thể sống sót. Trịnh Tử Kỳ, cô cháu gái này của ông là một nhân chứng không tồi, đủ để chứng minh ông không chỉ không xứng trở thành người đứng đầu Thiên Lâm, mà ngay cả tập đoàn Giang Thị cũng không xứng tồn tại ở Thiên Lâm. Đồ súc sinh, đồ ngu nhà mày, còn không mau quỳ xuống cho tao. Cậu ơi, cháu đang giúp cậu hả giận mà, tại sao cậu lại đánh cháu? Quỳ xuống. Cháu không quỳ đúng không? Chiến thần, lời nó nói không đại diện cho ý của tôi. Ngài tuyệt đối đừng giận lây sang tôi. Nói cách khác, quyết định muốn phòng sát tôi của tập đoàn Giang Thị này không liên quan gì đến ông. Không liên quan. Ngài xử lý Giang Hỷ và Giang Thị thế nào
Tôi tuyệt đối không oán thán. Rất tốt. Vừa nãy Giang Hỷ đã lăng mạ con gái tôi. Tôi muốn cô ta quỳ xuống xin lỗi trước mặt con gái tôi, nhưng lại bị ông cắt ngang. Ông nói xem nên xử lý thế nào đây? Chiến thần, tôi đã hiểu ý của ngài rồi. Mày nghe cho rõ đây. Mày vì Giang thị, vì chính bản thân mày, vì cậu của mày đây. Mày bây giờ chỉ có một con đường, chính là ngay lập tức bây giờ quỳ xuống dập đầu tạ tội với thiên kim chiến thần. Cháu không. Tại sao cô ta lại là chiến thần? Cháu không tin. Để cô tin cũng không phải chuyện gì khó khăn. Đại tướng Bắc Minh đến. Tham kiến chiến thần. Đứng dậy đi, ngươi đến thật đúng lúc. Đây chẳng phải là đại tướng Bắc Minh sao? Người phụ nữ mà ngài vừa quỳ xuống là chiến thần. To gan, dám bất kính với chiến thần. Giang Hỷ, tôi vừa nói với cô rồi. Cô công khai lăng mạ thiên kim chiến thần. Tôi muốn cô quỳ xuống xin lỗi trước mặt con gái tôi. Mơ đi, tôi nói cho cô biết, ở đây ai cũng có thể là chiến thần, chỉ có cô là không thể. Đồ tiện nhân. Chu Lâm. Chiến thần, xin ngài bỏ qua cho con nha đầu khốn nạn này, vì đã mạo phạm thiên kim chiến thần. Nhận hình phạt này là đáng đời. Cô cháu gái này của ông quá cố chấp, không thấy quan tài không đổ lệ. Xem ra tôi cần tự mình chứng minh cho cô ta thấy tôi có phải là chiến thần hay không. Bắc Minh tước chức vụ chủ tịch Thương hội Long Quốc của Giang Chí Thành, tập đoàn Giang Thị. Đồng thời tất cả các dự án trước đây đã sắp xếp cho tập đoàn Giang Thị đang tiến hành thì tạm dừng, chưa tiến hành thì trực tiếp hủy bỏ. Chiến thần, nếu làm như vậy, địa vị của tập đoàn Giang Thị sẽ lập tức tụt dốc không phanh. Vị trí trống này nên giao cho ai? Hãy để Giang tổng của tập đoàn Trường Giang làm chủ tịch Thương hội Long Quốc này đi. Giao tất cả dự án cho anh ta sẽ làm tốt thôi. Đã rõ chiến thần, thuộc hạ lập tức đi làm. Cô còn hủy bỏ chức vụ chủ tịch Thương hội Long Quốc của bố tôi sao? Cả Long Quốc này chỉ có tôi mới làm được điều đó. Nếu không tin, cô có thể gọi điện hỏi bố cô. Giang Hỷ, đồ phá gia chi tử nhà mày, mày có phải đã đắc tội với chiến thần Long Quốc không? Hại chức chủ tịch thương hội của tao cũng mất luôn rồi. Bố ơi, không sao đâu. Chúng ta không làm chủ tịch thương hội, nhưng vẫn còn những nhân lực và tài sản tích lũy bấy lâu nay. Chúng ta vẫn có thể. Đồ ngu, mày biết cái quái gì? Tất cả tài nguyên của Giang Thị chúng ta đã mất hết rồi. Bấy lâu nay chúng ta dựa vào chiến thần mới có được ngày hôm nay. Rốt cuộc mày đã nói những lời đại nghịch bất đạo gì với chiến thần? Tao và mày nhất định phải... Sao có thể nói ly hôn là ly hôn được chứ? Được thôi, không ly hôn đúng không? Bắc Minh, thuộc hạ có mặt, cho người mang số vàng này đi đi. Xem ra cha của đứa bé là một người đàn ông tốt, tình cảm còn quý hơn vàng. Nhưng tôi nói rõ lại lần nữa, nếu bây giờ ly hôn còn có vàng để lấy, bây giờ không ly hôn thì chẳng có gì cả. Các người đừng động vào vàng của tôi, đừng động vào vàng của tôi. Chu Lâm, cô thật độc ác. Tôi ly hôn. Bắc Minh, đuổi hai mẹ con họ ra khỏi Thiên Lâm, vĩnh viễn đừng bao giờ quay lại nữa. Tiện nhân, buông tôi ra. Chiến thần đại nhân, bọn họ đã đối xử với ngài như vậy rồi, ngài còn tặng họ một thùng vàng, có phải là quá dễ dãi với họ rồi không? Ai nói ta sẽ tặng vàng cho họ? Ta vừa nói rồi, bây giờ không ly hôn không có gì cả. Chu Lâm, cô có ý gì? Rõ ràng tôi đã đồng ý ly hôn rồi mà. Đồng ý bằng lời nói, không tính. Không phải chỉ là ký tên thôi sao? Buông ra. Tôi ký ngay bây giờ. Thỏa thuận ly hôn không có sẵn ở đây sao? Thỏa thuận đã bị mẹ anh xé rồi. Buông tôi ra. Mẹ có ý gì chứ? Rõ ràng đã có thể ký thỏa thuận rồi, bây giờ thì vàng đến tay lại bay mất rồi. Mẹ, hay lắm, cô lừa chúng tôi. Chỉ dựa vào
thái độ của các người với tôi những năm qua. Tôi lừa các người thì sao nào? Các người dám có ý kiến với quyết định của chiến thần sao? Cút ra ngoài. Tôi khinh. Đúng là báo ứng mà. Báo ứng đó. Chiến thần, chúng tôi đã nhận được hình phạt đáng có. Xin ngài nương tay hủy bỏ việc giáng chức đối với tôi. Tôi thực lòng hy vọng có thể phục vụ ngài. Trịnh Tử Kỳ, nếu ông thực lòng muốn phục vụ tôi thì ông hãy về hối lỗi cho tốt. Đừng vọng tưởng giả vờ đáng thương để thay đổi quyết định của tôi. Cái tôi muốn thấy là biểu hiện trong tương lai của ông. Về đi. Vâng. Cậu. Cô Chu Lâm, buông ra. Sao nào? Không phục chuyện hôm nay sao? Chu Lâm, đừng tưởng cô là chiến thần mà tôi không làm gì được cô. Rất nhanh thôi, cô sẽ không cười nổi nữa đâu. Cô muốn nói gì? Quên chưa nói cho cô biết. Rất lâu trước đây, tôi đã cho con danh kia uống một chút thuốc. Thuốc? Thuốc gì? Sao cô lại làm vậy? Tại sao lại làm như vậy? Người tôi muốn gả là Đại Xuyên. Tôi không muốn vừa kết hôn xong đã phải vướng vào con danh không ai muốn. Kết hôn xong, thay vì phải ở bên nó ngày đêm, chi bằng giải quyết nó sớm đi. Đúng không? Con bé chỉ là một đứa trẻ, có thể cản trở cô điều gì? Đương nhiên là cản trở. Tôi là thiên kim tiểu thư chưa chồng của tập đoàn Giang Thị. Vừa kết hôn đã phải làm mẹ kế cho người ta. Người khác sẽ cười nhạo Giang Thị chúng tôi thế nào? Cho nên tôi đã lợi dụng lúc con danh kia ở cùng với bố nó, cho nó uống một chút thuốc. Không ngờ đến bây giờ nó vẫn không sao. Giang Hỷ, cô đúng là người đàn bà độc ác. Tôi độc ác. Tôi tàn độc. Tập đoàn Giang Thị, cơ nghiệp gần 50 năm của tôi, trong một ngày đã bị hủy hoại dưới tay cô. Cậu tôi đã lớn tuổi rồi, mới leo lên được vị trí thống soái Thiên Lâm, lại bị cô hủy hoại trong chốc lát. Tôi tàn độc sao? Tôi chẳng qua chỉ là cho con danh kia uống chút thuốc mà thôi. Tôi tàn độc sao? Lại đây. Cô đã cho con bé uống thuốc gì? Mau đưa thuốc giải ra đây cho tôi. Chu Lâm, cô sợ rồi sao? Ai nói tôi không thể đóng góp cho tập đoàn Giang Thị chứ? Tôi muốn nhìn thấy tiện nhân như cô gặp quả báo. Quả báo? Chỉ cần cô đưa thuốc giải ra, tôi có thể. Muộn rồi. Thuốc này là tôi mua từ nước ngoài về. Đợi cô tìm được thuốc giải, đợi bệnh viện trong nước kiểm tra ra, cái con danh kia nó đã sớm mất mạng rồi. Quả báo. Chiến thần, xử lý người phụ nữ này thế nào? Thả cô ta ra. Chiến thần, cô ta đã hãm hại đại tiểu thư, sao có thể thả cô ta được? Bây giờ cho dù đánh mất mạng cô ta cũng vô ích. Việc ưu tiên hàng đầu là cứu Hiểu Ngữ. Bắc Minh, tôi đến bệnh viện số 1 Long Quốc để kiểm tra sức khỏe cho Hiểu Ngữ. Vâng. Bác sĩ, con gái tôi sáng nay vẫn còn khỏe mạnh, sao lại thành ra thế này? Chiến thần, đại tiểu thư bị ngộ độc mãn tính. May mắn là hôm nay đã được kiểm soát, nhưng có khả năng hôm nay lại bị người ta đầu độc thêm một lần nữa, và liều lượng đã được tăng lên. Nếu không có thuốc giải kịp thời, e rằng sẽ hôn mê bất tỉnh mãi. Vậy sao ông không mau chữa trị đi, còn chờ gì nữa? Bệnh viện chúng tôi đã là bệnh viện tốt nhất cả nước rồi, cũng không có loại thuốc này. Tuy nhiên chiến thần, ngài cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ dùng mọi nguồn lực, cố gắng hết sức để tìm kiếm. Bắc Minh, có truyền lệnh của ta xuống, huy động mọi người hành động ngay, trong vòng 3 ngày phải tìm ra thuốc giải. Tuân lệnh. Hiểu Ngữ, con nhất định phải sống tốt. Mẹ nhất định sẽ khiến tất cả những kẻ ức hiếp con đều phải nhận quả báo. Chiến thần,
Thuộc hạ đã điều tra ra Trịnh Tử Kỳ và Giang Hỷ đã lén lút gặp nhau mấy lần rồi, không biết đang làm gì. Theo dõi chặt chẽ bọn chúng, tiện thể tăng cường bảo vệ phòng bệnh của Hiểu Ngữ. Đúng rồi, bây giờ ngươi chở ta đến một nơi. Ta có manh mối mới về thuốc giải rồi, thuộc hạ sẽ đi cùng ngài. Không cần. Ta sợ xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Hãy sẵn sàng chờ lệnh triệu tập của ta bất cứ lúc nào, tuân lệnh. Lão Cố, tôi là Chu Lâm. Tôi nghe nói ông có thuốc giải chữa được loại độc lạ, nên đặc biệt đến tìm ông để xin. Cô chính là Chu Lâm. Lão Cố, đây là bệnh án và ảnh của con gái tôi. Con bé đã trúng phải một loại độc lạ, hiện tại đã hôn mê rồi. Tôi đã tra ra được, toàn bộ Long Quốc chỉ có mình ông nghiên cứu ra loại thuốc giải đặc biệt này, nên tôi mới tìm đến ông, xin ông. Loại độc này, thuốc của tôi quả thực có thể giải được. Loại thuốc này là do tôi dốc hết tâm huyết cả đời để nghiên cứu ra. Mục đích là để chữa bệnh cứu người, giành lại mạng sống từ tay tử thần. Tuy nhiên, ông cần bao nhiêu tiền, ông cứ ra giá đi, không cần ra giá đâu. Thuốc này tôi không thể đưa cho cô. Tại sao? Ông muốn gì, tôi đều có thể cho ông. Xin ông hãy đưa thuốc giải cho tôi. Tôi hiểu. Chu Lâm, cô không xử lý tôi. Cô đi đi. Đây không phải là phong cách của cô. Theo phong cách trước đây của tôi chắc chắn sẽ không dễ dàng tha thứ cho cô. Tôi sẽ giam cầm cô vĩnh viễn, khiến cô vĩnh viễn không thể siêu thoát. Vậy tại sao cô không xử lý tôi? Lẽ nào là muốn giữ tôi lại, từ từ giày vò? Sau chuyện này, tôi cũng đã nhận ra, cho dù tôi là chiến thần, có những việc cũng không thể làm quá tuyệt tình. Tôi muốn để lại cho con cái của mình một con đường lui. Cho nên, cô đi đi. Tôi đã nói rồi mà, thuốc được lão Cố tôi dùng nửa đời người nghiên cứu ra, chắc chắn có hiệu quả thần kỳ. Chỉ cần kiên trì uống, nhất định sẽ khỏi. Hiểu Ngữ, con làm mẹ sợ quá. Mẹ, ba con đâu rồi? Ông ấy đang ở bên ngoài, không dám gặp con. Vậy mẹ nói với ba giúp con đã tha thứ cho ba rồi. Mẹ cũng tha thứ cho ba được không? Những ngày tháng sau này, con sẽ ở bên mẹ. Được. Con gái ngoan của mẹ.